nhìn thấu 8 điều thiếu sót của đời người dưới đây. Giận xấu xua đi, giận tốt sẽ đến. Điều thứ nhất, tài không đủ thì tính toán nhiều. Mỗi khi có sự việc xảy ra mà chúng ta phải hao tâm tổn tứ suy nghĩ, cân nhắc, tính toán, có nghĩa kiến thức của chúng ta chưa đủ, năng lực của chúng ta còn hạn hẹp. Tình trạng này gặp rất nhiều, đặc biệt là ở người trẻ. Bởi lẽ khi có thời gian rảnh rỗi, họ hoặc là lười biếng, hoặc là tận hưởng cuộc sống, chỉ lo ăn lo ngủ mà không hề nghĩ đến việc đọc sách trau dồi, học hỏi bổ sung thêm kiến thức cho mình. Cho nên khi gặp vấn đề thì lập tức lo lắng rối loạn, không có cách giải quyết. Hãy nhớ rằng chỉ có học hỏi, tích lũy, không ngừng phát triển bản thân thì chúng ta mới có đủ tự tin đối mặt với sự việc. Khi cần quyết đoán có thể quyết đoán, cương nhu hài hòa, gặp tình huống nào cũng có thể ứng biến hóa giải. Điều thứ hai, hiểu không đủ thì suy nghĩ lo lắng nhiều. Kiến thức là kết quả của quá trình học hỏi, tích lũy kinh nghiệm mà hình thành, cũng là thể hiện tầm nhìn rộng lớn và những phán đoán cho tương lai. Nhận thức tương lai mơ hồ như màn sương mỏng, bắt nguồn từ nỗi bất an trong suy nghĩ, bản thân loay hoay với mớ kiến thức nông cạn, cách nhìn hạn hẹp mà thành. Thật ra, nếu như đầy đủ kiến thức, trí tuệ mở mang thì sẽ hiểu tương lai chẳng qua là hiện tại kéo dài. Chỉ cần chuyên tâm sống cho tốt hiện tại thì sẽ tiêu trừ hết thảy những lo ngại, nghi hoặc kia. Muốn cải biến tình trạng này, bản thân phải nâng cao trí tuệ, phải có tầm nhìn rộng lớn, mà cách tốt nhất chính là chăm chỉ học hỏi, ham mê đọc sách. Điều thứ ba, uy không đủ thì tức giận nhiều. Nhiều khi bạn tức giận là bởi vì cảm thấy người khác không tôn trọng mình, cho nên cần sử dụng những thủ đoạn cực đoan để lôi kéo sự chú ý của người khác. Càng tức giận như thế càng cho thấy chính mình thiếu hụt trí tuệ, lòng nhân từ. Đây là biểu hiện của không đủ uy tín. Người càng không có thực lực, dễ dàng nổi giận thì tính khí lại càng thất thường đến kinh ngạc. Một khi họ đối mặt với thất bại, đối mặt với bất lợi liền dễ dàng sinh ra tức giận phẫn nộ, mà phẫn nộ tức giận lại càng dễ khiến cho người khác chỉ trích, ghét bỏ. Người không có thực lực dĩ nhiên càng dễ gặp thất bại. Trái lại, những người có tấm lòng bao dung, sự điềm đạm, bình tĩnh, khi gặp vấn đề khó khăn sẽ bình thản đón nhận và tìm cách giải quyết cho tới khi đạt được kết quả mong cầu. Những người như vậy sẽ nhận được lòng kính trọng chân thành từ người khác. Điều thứ tư, tin tưởng không đủ thì nói nhiều. Cổ nhân từng nói, người có uy đức thì ít lời, người gian xảo mới dùng nhiều lời để nói. Người có tu dưỡng, lời nói đơn giản ngắn gọn, cũng không bàn luận tùy tiện. Người nông cạn nóng vội thì lời nói thao thao không ngừng, cũng thích nói chuyện vô căn cứ. Người quân tử, có tu dưỡng, có uy danh, ăn nói thận trọng, từ tốn hẳn là hiền nhân. Lời lẽ ba hoa chỉ dành cho những người không có tài năng, phải dùng cái miệng hót hay của mình để lấp liếm cho trí tuệ. Nếu bạn tin tưởng vào bản thân, tin tưởng vào những thành tựu mối quan hệ mà bạn xây đắp, thì hãy để nó tự nhiên diễn ra như vốn có, thay vì tô vẽ ảo diệu giả dối bằng chiếc lưỡi không xương. Điều thứ năm, dũng không đủ thì làm nhiều. Người không có dũng khí, làm việc luôn sợ hãi rụt rè, không dứt khoát, chỉ có thể làm được những việc lao động thường ngày, đã định là một đời bình thường. Còn người có dũng khí thật sự là dựa vào nội tâm có được một phần khí khái, can đảm, chỉ cần có một chút khích lệ là tựa như hồi trống trận, lập tức tinh thần hăng hái, làm nên thành công, việc nhỏ mà công tích rất lớn. Sự khác biệt giữa người vĩ đại và người bình thường chính là người vĩ đại thường chỉ cần một khích lệ tinh thần nho nhỏ cũng có thể lấy ra dũng khí, biết tập trung tinh lực để đi thực hiện cho tốt một việc, mà người bình thường lại chia tinh lực ra để đi làm rất nhiều việc, kết quả việc gì cũng không nên. Năm tháng qua đi không dấu vết, đời người ngắn ngủi. Cùng với phương thức làm nhiều mà được ít của cuộc sống bình thường lặng lẽ, không bằng hãy tập trung tinh lực, cố lấy dũng khí,
làm cho tốt một việc mà đạt được thành tựu to lớn. Điều thứ 6, nhìn không thấu thì xem xét nhiều. Trong quá trình làm việc, thường có rất nhiều công việc lặt vặt khiến chúng ta qua cả mắt, mà đây chính là biểu hiện cho việc nhìn không thấu, nhìn không rõ mọi việc, cũng biểu hiện trình độ trí tuệ. Một người thông minh, tất cả thể hiện ở những chi tiết nhỏ như hãy sửa tất cả những gì chúng ta nói không đúng thành đúng. Không nên dễ dàng phủ nhận người khác, trước hết hãy khẳng định quan điểm của đối phương, rồi sau đó mới đưa ra những kiến giải của riêng mình. Có thể cùng bạn bè đùa giỡn, nhưng tuyệt đối không được lấy sở thích của họ ra đùa giỡn. Lần đầu gặp mặt, nhất định cố gắng nhớ tên đối phương. Rất nhiều người nói rằng không thể nhớ tên của đối phương, kỳ thực không phải là không nhớ được, mà là vì không để ý. Cho dù có tức giận cỡ nào, cũng không nên nói những lời gây tổn thương đối phương, kể cả là người thân, người quen. Nhìn thấu, nhưng không cần nói ra, hãy lưu cho người khác một con đường. Phát hiện đối phương nói sai hoặc nói dối, không nên vạch trần trực tiếp. Điều thứ 7, lý không đủ thì tranh luận nhiều. Người hiểu đạo lý không cần nhiều lời tranh luận, thời gian rồi sẽ chứng minh lý lẽ đúng đắn của họ. Trái lại, người vô lý, đã không hiểu ngọn nguồn lý lẽ, lại còn dùng nhiều lời nói khéo léo, hoa mỹ, kỳ thực chẳng qua là để che lấp bản chất trống rỗng của mình. Những người này trong tâm thường có quá nhiều tạp niệm, tư tưởng danh lợi lại quá lớn. Nếu mà sự nghiệp không thành, thì sẽ thân bại danh liệt chẳng còn gì. Mà có người lại lựa chọn ẩn mình giấu tài, không thể hiện mình có tài năng xuất sắc, trình độ và năng lực của mình chưa đạt đến, thì càng sẽ không dễ dàng theo đuổi coi trọng danh lợi, mà là yên lặng tích lũy đợi chờ cơ hội đến sẽ thực hiện, lúc ấy nhất định ra tay sẽ thành công. Điều thứ 8, tình cảm không đủ thì lễ nghi nhiều. Lễ nghi là chỉ những quy tắc quan hệ giữa người với người. Người càng xa lạ càng phải dùng lễ để xử sự, đối đãi. Trong xã hội hiện đại, nhiều khi món quà giống như vật thế thân của người tặng. Vừa không muốn mang tiếng thất lễ, vừa tranh thủ ghi dấu ấn với người nhận, thì nghi lễ quà tặng được đôn lên hàng đầu. Điều đó chỉ càng thể hiện tình cảm của bạn dành cho người nhận vô cùng hời hợt, nhạt nhẽo. Đây không chỉ gói gọn trong phạm vi công sở, quan hệ với sếp, mà trong cả mối quan hệ gia đình. Nhiều khi bạn sẵn sàng tặng cha mẹ món quà hàng chục triệu đồng, nhưng lại không thể dành cho họ cuộc trò chuyện, thăm gặp kéo dài 30 phút. Bận rộn, không có thời gian là một trong số hàng tá lý do được đưa ra. Nhưng hãy thử nhìn sâu vào chính mình. Phải chăng do bản thân bạn không đủ tình yêu thương, sự trân trọng, vị nể dành cho họ? Nghi lễ, quà cáp được thay thế cho tình cảm. Thử hỏi liệu mối quan hệ ấy có được bền lâu? Người đáng để khâm phục chính là khi nhận thức được những thiếu sót của chính mình thì họ sẽ cố gắng để thay đổi, cố gắng tìm cách bổ sung vào cho đầy đủ, nhờ đó mà có thể trở thành ưu thế của bản thân. Mưa tạnh thì trời trong, chính là mong muốn đạt được những thành tựu càng cao hơn trong cuộc sống.